Đâu? Chỗ nào ở đây? Điện Biên. Đây, Điện Biên đây này. À, 98 Bắc Giang. Có chứ, đến này thì cũng bảo anh. Cả thịt nữa, đống thịt nữa. Đây. Thịt của ai đấy à? Thịt của chú à? Của bác. Ui. Ba tối này, đúng rồi, ba tối. Bác quay lại luôn đi. Cái đang bảo con chạy rồi. Sợ của người dưới